nhớ câu đấy nhé. Nó soi nó luôn rồi. Thông báo xin mời nhân viên quầy rau đến test nhanh số 9. Xin nhắc lại, xin mời nhân viên quầy rau đến test nhanh số 9. Xin cảm ơn. Đó, một đường cái trăm mình không phải chết đâu nha. Để lựa chọn cho mình những cảnh đó bởi là vì đây tươi ngon và rất nhiều sản phẩm khác với giá cực kỳ ưu đãi. Lắm đến mắc, tươi ngon mỗi ngày. Loan siêu cực hot diễn ra trong suốt tháng 7, thành phố và đến ngày 31 tháng 7. Đó là mắc cho công ty lãi suất cho sản phẩm của ít giá gốc 67.900 đồng 1 kg, nay chỉ còn 54.900 đồng 1 kg. Cả trong khi được trồng bằng công nghệ hiện đại với các loại trái to, các trọng lượng từ 110 đến 200 gram một trái, cơm dày, quả chắc, ít hạt, lựa chọn vỏ cà chua có da sáng, chắc tay và bảo quản ở nhiệt độ mát hoặc trong tủ lạnh để bảo quản cà chua lâu hơn. Cà chua biết có thể ăn sống, chế biến các món sinh tố, nước ép hoặc dùng làm nguyên liệu thức sốt cho các loại bột ý. Như đã chỉ dẫn ra trong suốt tháng 7, vì các vị chân người rau củ để lựa chọn trái cà chua biết tươi ngon, rất nhiều sản phẩm ưu đãi khác, đậm hãng, tươi ngon mỗi ngày. Giòn con,
พูดชื่อด้วย Xài đấy, một cặp này. Trường hợp cần nghiên cứu chi tiết, hãy vui lòng liên hệ với mình tại quầy thanh toán. Rất được các trân trọng cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình đưa vùng xanh và phát triển bền vững. Đối với Latin, một thiên chủ xin hoàn thành giới kết, án nhân các dân chỉ bị đánh. Đối với Latin, một thiên chủ xin hoàn thành giới kết, trong sai dẫn From April 1st, 2026, Lottomark will implement electronic receipts for all customers. This program helps reduce paper uses and completes the journey to work or a new payment. Members can view their electronic receipts directly by scanning the QR code printed on the receipt. If the detailed printed receipt is required, please contact the cashier and check out counter. Lottomark sincerely thank you for joining us on the journey toward green and sustainable consumption. Nắp nhựa.
để đâu? Wow, wow, cái điểm Để mang đến cho quý khách những sản phẩm an toàn nhất và tươi ngon nhất. tức là có phải ra